Nhận định Brunei vs Indonesia, 17 giờ ngày 26 tháng 12, ngày hội tập bắn. Nhận định bóng đá Brunei vs Indonesia, bảng AAFF Cup 2022, thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Indonesia đã tấn công không tốt ở trận ra quân AFF Cup và giờ là lúc họ phải cải thiện tình hình khi đối thủ chỉ là bia tập bắn Brunei. Nhận định trước trận Brunei vs Indonesia. Indonesia được coi là đội bóng giàu quyết tâm nhất tại giải đấu năm nay bởi với một đội hình giàu chiều sâu, một huấn luyện viên tài năng cùng dàn cầu thủ dồi dào sức chiến đấu. Họ được kỳ vọng sẽ lần đầu tiên lên đỉnh Đông Nam Á sau nhiều năm chỉ là vua về nhì. Cơ hội đã đến với đội bóng này khi Thái Lan, đối thủ nặng ký nhất ở bảng A, tiến tới giải với vô vàn khó khăn. Từ chuyện thiếu hụt lực lượng đến phong độ đáng báo động của dàn cầu thủ trụ cột. Người hâm mộ tin rằng nếu thi đấu đúng khả năng, Indonesia hoàn toàn có thể vượt mặt Thái Lan để giành ngôi đầu bảng A. Nhưng màn thể hiện của họ trong trận mở màn trước Campuchia phần nào đang để lại hoài nghi. Indonesia tấn công nhiều nhưng hiệu quả không cao, thậm chí khi đối thủ đá rát, thường xuyên pressing thì họ lại hoàn toàn bế tắc. Minh chứng là cả hiệp 2, đội bóng xứ Vạn Đào chỉ có đúng một lần dứt điểm trúng cầu môn Campuchia. Đây là màn thể hiện không xứng đáng với vị thế của ứng viên vô địch. Do vậy, họ phải cải thiện tình hình ngay lập tức và trận gặp Brunei sẽ cho Indonesia cơ hội chỉnh lại thức nắm. Phong độ, lịch sử đối đầu Brunei vs Indonesia. Không thể phủ nhận rằng hôm nay, mục tiêu của Indonesia không chỉ là thắng, mà còn là thắng đậm, ghi nhiều bàn hơn Thái Lan 5 để cạnh tranh chỉ số phụ. Để làm được điều đó, chắc chắn họ sẽ tấn công dồn dập đối thủ, những người vào trận với tư tưởng tử thủ, dồn toàn bộ đội hình trước cầu môn để hạn chế tối đa số bàn thua. Dù những gì Brunei thể hiện trong thời gian qua là có cố gắng, nhưng không thể phủ nhận họ vẫn sẽ là rổ được bóng của giải. Có thể Indonesia sẽ không nhập cuộc như Thái Lan là phối hợp nhiều ở trước vòng cấm nhưng thiếu tốc độ, khiến các đường bóng trở nên vụn. Thay vào đó, họ sẽ tấn công trực diện, dùng thể lực và tốc độ để xuyên phá vào hàng thủ đối phương. Đây là điều Philippines đã làm rất tốt với mũi nhọn Daniel, cầu thủ vừa nhanh vừa khỏe. Một mình anh thường xuyên qua mặt hai hậu vệ Brunei trong trận đấu vừa qua. Với cách tiếp cận này, Indonesia có thể tự tin bởi họ sở hữu rất nhiều ngôi sao giàu kỹ thuật, tốc độ và lối chơi lắt léo. Indonesia cũng từng có nhiều trận thắng đậm như 7-0 trước Nepal, 5-1 trước Lào nhờ những pha tấn công vỗ thẳng vào mặt đối phương. Một chiến thắng để giúp kéo dài mạch toàn thắng lên con số 5 là đơn giản với Indonesia. Cái khó là họ sẽ phải ghi nhiều hơn 5 bàn thắng. Một là để cạnh tranh chỉ số phụ với Thái Lan, hai là để lập kỷ lục thắng Brunei với tỷ số đậm nhất tại sân chơi AFF Cup. Từ trước đến nay, Indonesia chưa bao giờ ghi được hơn 5 bàn vào lưới đối thủ này. Thông tin lực lượng Brunei vs Indonesia. Trước trận, điều khiến huấn luyện viên Sinte Iong bận tâm, nhất là tình trạng của nhiều cầu thủ vì lịch thi đấu dày đặc và lịch trình di chuyển khiến ông phải tính toán nhiều. Đội hình ngày mai chắc chắn sẽ được quyết định sau buổi tập hôm nay. Nhiều khả năng sẽ có sự luân chuyển cầu thủ vì chúng tôi vừa kết thúc trận đấu với Campuchia cách đây 2 ngày. Sinte Iong nói trong cuộc họp báo hôm qua, ngày 25 tháng 12 năm 2022. Như đã biết, chúng tôi phải di chuyển từ nước này sang nước khác, cứ 3 ngày một lần, rất bận rộn. Vì vậy chúng tôi phải chuẩn bị thể lực tốt, chúng tôi phải xoay tua cầu thủ. Với tư tưởng ấy, có thể tin Indonesia sẽ trao cơ hội cho nhiều cầu thủ mới. Và đó càng trở thành động lực để họ ghi điểm bằng cách ghi nhiều bàn thắng vào lưới Brunei. Đội hình dự kiến Brunei vs Indonesia. Indonesia, Muhammad Rizandi, Edo Febriansa, Jogdi Ahmad, Fakhruddin Arianto, Asnawi Mangkulam, Jekmat Irianto, Maklub, Ricky Kambuaza, Ilyas Vasojevic, Jacob Saruri, Izzy Maulana Fikri. Brunei, Haiminia Ring, Jura Idera, Abdul Muzisa, Fakharazi Hassan, Wafi Aminuddin, Azwan Muhammad Saleh, Azwan Ali Ramang, Hakime Yazid, Abdul Azizi, Ali Ramang, Edi Aiset. Nhận định Thái Lan vs Philippines, sức mạnh cho chiến. Thái Lan với ưu thế sân nhà đang có cơ hội vượt qua Philippines để giành chiến thắng thứ hai liên tiếp tại bảng AAFF Cup 2022. Thật tốt khi được đá sân nhà một lần nữa trước khán giả cuồng nhiệt. Chúng tôi muốn có thêm 3 điểm trên con đường tiến vào bán kết. Manu Bonkin đầy lạc quan trong buổi tập cuối cùng của Thái Lan trước khi tiếp Philippines. Đội tuyển Thái Lan khởi đầu thuận lợi khi có chiến thắng đậm 5-1 trước Brunei, dù một vài vấn đề của đội khiến Manu Bonkin chưa hài lòng. Với việc mất nhiều trụ cột vì những lý do khác nhau, Thái Lan dựa nhiều vào thủ lĩnh Terasin Jansa, cầu thủ có nhiều bàn thứ hai trong lịch sử đội tuyển quốc gia, 56 bàn. Sau kỷ lục 71 bàn của huyền thoại Kiatisak Senamun, trong trận thắng Brunei, Jansa ghi một bàn để trở thành người đầu tiên cán mốc 20 bàn thắng trong lịch sử các kỳ AFF Cup. Cầu thủ có thành tích gần với Jansa nhất hiện còn thi đấu là Adisak Rayson, tác giả của 11 pha lập công tại giải vô địch Đông Nam Á. Adisak không ghi bàn trước Brunei. Mặc dù vậy, chân sút 31 tuổi vẫn được Manu Bonkin tin tưởng trong việc xây dựng lối chơi. Khả năng gây áp lực trong vòng cấm của Adisak giúp các cầu thủ từ tuyến 2 có cơ hội ghi bàn.
Bodin Fala bùng nổ với bàn thắng đầu tiên cho Thái Lan tại AFF Cup 2022 đến từ khía cạnh này. Manu Bonkin xem xét tiếp tục xếp Adisak đá cặp trên hàng công với Jansa khi choi chiến tiếp đón đối thủ Philippines. Sau khởi đầu thua Campuchia, Philippines vừa trút giận vào lưới Brunei với chiến thắng đậm 5-1. Tuy nhiên, rất khó để Philippines có thể gây bất ngờ tại Pathum Thani. Việc giành điểm trước nhà đương kim vô địch AFF Cup là không dễ dàng. Thái Lan thắng 9, hòa 2 và chưa từng thua Philippines, ghi 26 bàn trong khi chỉ lọt lưới 5 lần. 3 điểm đang chờ thầy trò ông Manu Bonkin gặt hái. Đội hình dự kiến: Thái Lan 442 Kitibon Futochak, Safanan Borerat, Bansahem Jibun, Kaman, Sasalak Hibrakom, Ekadet Mania, Sarat Iwien, Thirathong, Bodin Fala, Jansa, Adisak. Philippines 442 Julian Schwarzer, Bukas, Aquinodo, Jefferson Tabinas, Galantis, Oliver Bias, Rores, Mark Hartman, Midesisi, Kenshiro Daniel, Sorok. Dự đoán tỷ số: Thái Lan thắng 2-1. Lịch thi đấu AFF Cup 2022 hôm nay, ngày 26 tháng 12, đương kim vô địch Thái Lan ra mắt khán giả nhà. Theo lịch thi đấu AFF Cup 2022 hôm nay, ngày 26 tháng 12, đương kim vô địch Thái Lan ra mắt khán giả nhà khi tiếp đón đối thủ Philippines trên sân Thammasat. Chiều và tối ngày 26 tháng 12, lượt trận thứ 3 bảng A AFF Cup 2022 sẽ diễn ra. Trên sân nhà Thammasat ở Pathum Thani, đương kim vô địch Thái Lan sẽ có cuộc đọ sức với đối thủ Philippines, trong khi Indonesia sẽ đến làm khách của Brunei. Ở khung 17 giờ, Indonesia có trận đấu với chủ nhà Brunei trên sân Kuala Lumpur ở Malaysia. Đây là cuộc đọ sức mà Indonesia được đánh giá cao hơn rất nhiều và một chiến thắng cho thầy trò huấn luyện viên Shin Tae-yong là điều sẽ được dự đoán trước. Tuy nhiên, sau chiến thắng 2-1 trước Campuchia, khả năng tấn công của đội đương kim Á quân đang là dấu hỏi lớn. Vào khung 19 giờ 30 phút, đương kim vô địch Thái Lan sẽ có cuộc đọ sức với đối thủ Philippines trên sân Thammasat. Với những gì đã diễn ra ở các trận đã qua, có lẽ chiến thắng cho Thái Lan trước Philippines sẽ là kết cục rất dễ xảy ra. Cả hai trận đấu hôm nay của AFF Cup 2022 đều sẽ được trực tiếp trên hệ thống của truyền hình FPT Play. Thái Lan và Indonesia cạnh tranh ngôi đầu bảng. Sau 2 lượt trận, cục diện bảng A của AFF Cup 2022 hiện khó dự đoán. Hứa hẹn sẽ diễn ra quyết liệt và kịch tính với cơ hội cho cả 4 đội đều như nhau khi cùng có 3 điểm là Thái Lan, Philippines, Indonesia và Campuchia. Tối nay, ngày 26 tháng 12, đội tuyển Thái Lan bước vào trận đấu thứ 2 tại giải, đối đầu đội khách Philippines trên sân Thammasat ở Pathum Thani. Trước đó, họ đã có trận ra quân thắng đậm Brunei 5-0, nhưng điều này chưa nói lên sức mạnh thật sự của đội bóng đương kim vô địch. Bước vào giải đấu năm nay, trong đội hình triệu tập của huấn luyện viên Manu Bonkin thiếu vắng khá nhiều cầu thủ trụ cột, trong đó có các cầu thủ ngôi sao Chanathip, Kawin và Supachok cùng một số cầu thủ khác. Nguyên nhân của sự vắng mặt này một phần xuất phát từ những mâu thuẫn giữa liên đoàn bóng đá Thái Lan với các câu lạc bộ khiến ông Bonkin không thể triệu tập được những cầu thủ tốt nhất, vì các câu lạc bộ không trả quân với lý do giải không trực thuộc quản lý của FIFA. Tuy nhiên, không vì sự vắng mặt này mà có thể đánh giá thấp và chủ quan trước sức mạnh của đội bóng có biệt danh voi chiến. Tuy chưa thể hiện nhiều, nhưng qua trận đấu với Brunei, đoàn quân của huấn luyện viên Bonkin vẫn cho thấy chất lượng chuyên môn không thể coi thường, nhất là khi họ còn đó một thủ lĩnh ở khu vực trung tâm là tiền vệ Thirathong Bunmathan và một trụ cột nguy hiểm là Pradong Chavrasam trên hàng công có khả năng tạo nên những đột biến và quyết định kết quả trận đấu ở các thời điểm cần thiết. Với đội hình sở hữu trong tay, ông Bonkin sẽ có nhiều phương án triển khai tấn công đa dạng và linh hoạt để khuất phục các hàng thủ khó nhằn ở bảng đấu. Trong khi đó, đội tuyển Philippines không có được sức mạnh như ở giải đấu trước. Họ thi đấu không mấy ấn tượng và bộc lộ nhiều điểm yếu sau trận ra quân thất bại trước Campuchia. Tuy ghi được 5 bàn thắng vào lưới Brunei, nhưng hàng thủ của họ vẫn để lọt lưới một bàn trước những chân sút quá yếu của đối thủ. Nhìn vào kết quả có tới 4 bàn thua sau 2 trận với hai đội bóng không mạnh càng thấy sự kém cỏi trong phòng ngự của Philippines. Họ đã sử dụng cả 3 thủ môn và gần hết các hậu vệ trong đội hình, song không mang lại nhiều thay đổi. Thời điểm này, Philippines còn một khoảng cách khá xa so với Thái Lan và sẽ khó trụ vững trên sân Thammasat trước các chân sút của voi chiến. Mặc dù vậy, đoàn quân của huấn luyện viên Josep Maria Ferrer đang có tinh thần tốt với nhiều hy vọng sau chiến thắng trước Brunei, đặc biệt là khi Philippines đang bị dồn vào chân tường. Không được phép thua. Họ cũng có những điểm sáng với chân sút, đang có phong độ tốt là tiền đạo Daniel và cầu thủ nhập tịch Ramusen có thể gây bất ngờ cho đội chủ nhà. Theo giới chuyên môn, một chiến thắng trước Philippines sẽ thuộc về Thái Lan, thậm chí là một trận thắng đậm. Trong 2 lần đối đầu gần nhất với Philippines trên sân nhà, Thái Lan đều thắng với cùng tỷ số 3-0. Ở trận đấu cùng bảng chiều nay, đội bóng đương kim Á quân Indonesia sẽ làm khách trên sân của Brunei. Đây là cơ hội để đội bóng xứ Vạn Đảo có thể vượt lên về hiệu số bàn thắng trong cuộc đua ngôi nhất nhì bảng trước đối thủ quá yếu. Trước đó, cho dù đã thắng, song người hâm mộ Indonesia và huấn luyện viên Shin Tae-yong cũng không hài lòng với màn trình diễn của đội nhà trước Campuchia ở trận ra quân. Sở hữu một đội hình mạnh so với đối thủ, tạo áp lực mạnh mẽ trong suốt 2 hiệp đấu và tạo ra được nhiều cơ hội nguy hiểm.
nhưng các chân sút Indonesia đều bỏ lỡ đáng tiếc cho thấy hiệu quả dứt điểm không cao của hàng công, trong khi lại phạm lỗi nhiều hơn. Brunei, đội bóng lót đường và là mỏ điểm cho các đội bóng cùng bảng sẽ không có nhiều cơ hội trước quyết tâm có một chiến thắng đậm và thuyết phục của đối thủ. Chắc chắn các học trò của huấn luyện viên Shin Tae-yong sẽ tấn công dồn dập ngay từ đầu và cố gắng ghi được càng nhiều bàn thắng càng tốt. Nhất là ở hiệp hai khi các cầu thủ Brunei xuống sức như đã thấy ở hai trận đấu vừa qua. Điều này đã thấy rõ bởi hiện tại Brunei gần như bị loại, không còn động lực thi đấu, ngay cả một bàn thắng danh dự cũng khó thành hiện thực. Ở dưới không thể gây bất ngờ. Chiều và tối ngày 26 tháng 12, bảng A diễn ra lượt trận thứ 3 với trận Brunei, Indonesia trên sân Cheras ở Kuala Lumpur 17 giờ và trận Thái Lan, Philippines trên sân Thammasat 19 giờ 30. Chiều và tối ngày 26 tháng 12, bảng AFF Cup 2022 diễn ra lượt trận thứ 3 với trận Brunei, Indonesia trên sân Cheras ở Kuala Lumpur 17 giờ và trận Thái Lan, Philippines trên sân Thammasat 19 giờ 30. Nhìn vào thực lực, hầu như chẳng có cửa cho kèo giữa Brunei và Philippines dùng bẫy tạo địa chấn Đông Nam Á như cách Campuchia thắng Philippines trận khai mạc. Brunei đá 2 trận toàn thua để thủng lưới 10 bàn và chỉ ghi được 1 bàn thắng vào lưới Philippines trong trận thua 1-5. Trước đó Brunei thua Thái Lan 0-5, Philippines bất ngờ thua Campuchia 2-3 trận khai mạc, sau đó thắng Brunei 5-1 nhưng sẽ khó có điểm khi trời Thái Lan. Với Philippines sau trận thua Campuchia, tình thế đội bóng này cực kỳ khó khăn. Chúc phục hồi sau trận thắng đậm Brunei nhưng để thắng Thái Lan, giành cơ hội vào bán kết là cực khó khi mà tập thể này chưa có sự liên lạc. Nhạc trưởng Sivan Srop, 37 tuổi rất khó để trụ vững và tỏa sáng tại khu vực giữa sân trước tuyển Thái Lan trẻ, khỏe và chất lượng. Hàng công Thái Lan với những cái tên như Chansa, Bania, Adisak, Phala Bodin rất bén trong khi tuyến tiền vệ đã đôn hậu về và dặn kinh nghiệm thi ra thông lên khiến trung tuyến Thái Lan càng khó chịu hơn. Dự đoán Thái Lan thắng 3-0. Trận Brunei, Indonesia sẽ lại là cơn mưa bàn thắng từ các học trò huấn luyện viên Shin Tae-yong của Indonesia. Indonesia mới có chiến thắng khó khăn 2-1 trước Campuchia nhưng vẫn cho thấy là một tập thể mạnh có khả năng vào sâu tại giải này. Á quân AFF Cup có những cầu thủ xuất sắc như Aswawi, Quentin Sulaiman, Asim Maulana, Marcelino Ferdinand, Fahan, Ferrari. Arianto ngày càng giàu kinh nghiệm trận mạc và ăn ý với sự dẫn dắt của huấn luyện viên người Hàn Quốc Shin Tae-yong. Huấn luyện viên Shin Tae-yong cũng vừa lên tiếng về chỉ số phụ giới hiệu số bàn thắng sẽ hết sức quan trọng trong cuộc cạnh tranh vé vào bán kết. Điều đó khẳng định họ sẽ cố gắng dội cơn mưa côn vào lưới Brunei như cách Thái Lan và Philippines đã làm.